Thay mặt cho anh em Lạc Sơn Family, bé Cường xin có vài lời gửi tới chó tên Tùng. Địt cái lồn mẹ mày Tùng béo, cái thằng gọi là súc vật. Địt mẹ mày lắng tai mà nghe bố Cường nhà mày chửi nghe chưa. Địt mẹ mày cái thằng Tân Lạc bẩn. Nghe nhá. Trời đất dung hoa, vạn vật sinh sôi, con mẹ mày lôi thôi, đầu xanh màu đỏ, cặm cỏ thay cơm, đầu tóc bờm sờm, khạc đờm tung tóe. Tao địt con mẹ mày như lồn trâu, lồn chó, lồn bó xi măng, lồn chằng mạng nhẹ mà lồn bẹn lá khoai, lồn khoai lá mít, lồn đít lồn tôm, lồn cơm lồn đậm, lồn đời ươi nó thịt, lồn con vịt nó phang, lồn giang mai, lồn để chảy, lồn nhảy hít hốp, lồn lò xốp làm hàng hiệu, lồn hàng triệu con súc vật. Mà tao thịt con đi mẹ mày đứng từ trên cao mà lao đầu xuống đất, thịt đất phát như mưa rơi, thịt tơi bởi như bom đạn, thịt lãng mạn như Zumio và Juliet, thịt quét cái lỗ sâu, thịt khắp cái lỗ bướm, thịt đứng tim phổi, thịt cặp mắt nai mà thịt chai lỗ đít, thịt khít cái lỗ lồn con đĩ mẹ mày. Mà tao thịt con đĩ mẹ mày như gà mái mổ run, như chó càn cắn dậu, thằng cậu mày hiếp dâm. Tao vặt cái cánh cửa cho con mẹ mày nằm ngửa, bừa nát tử cung, khai thông buồng trứng, hứng phôn tinh trùng, thịt bồi hồi cảm xúc, thịt như bánh đúc ra lò, thịt như mấy con phò bên hồ Hoàn Kiếm, thịt như mấy con điếm bên chợ Đồng Xuân, thịt đường chân mà lân đường đầu, thịt sập cầu sập cống, thịt con mẹ mày sống, thịt con mẹ mày chết, cho con mẹ mày ết, cho con mẹ mày si ta. Mà tao địt từ Nga mà qua tới Pháp, tao lại địt về Việt Nam, địt ra hàng cỏ, vào 100 thằng da đỏ, 1000 thằng da đen, nó lại bem vào cái lỗ lồn con đĩ mẹ mày. Địt cái lồn mẹ mày thế mày chết chưa, thằng Tùng béo. Địt mẹ cái thằng gọi là nông dân móng chân vàng, lắng tai mà nghe bố mày địt tiếp đây này. Bố địt mẹ mày địt vô đầu gối, địt thối màng trinh, địt bất thình lình, địt kiểu Âu tướng, địt hướng mặt trời, địt chơi địt bời, địt ra kiểu mới, địt tới địt lui, địt búi cả đầu, địt đâu cũng chết, địt bết cả lồn, địt kiểu teo, kiểu héo, kiểu ngang, kiểu dọc, kiểu không cần khoa học cũng chọc thủng lồn cái con đĩ mạnh. À mày ra nghe chưa, Tùng béo, cái thằng đâm cha chém chú, bóp vú chị dâu, cạo đầu em nhỏ, bắn bỏ em trai, thì lồn em gái, đái ỉa ra sông, như câu xỉa cánh, như đánh chó hoang, đập đầu chó thiến, chiềng làng chiềng trại, bắn hại chim non, đập đầu chim cú, bú lồn chim sẻ, bẻ lồn chim di, kỳ lồn chim chích và đút lồn và chim trâu. Địt cái lồn mạnh à mày thấy mày chết chưa hả con chó. Địt